Cái của tôi như thế này hôm nay tôi không tha đâu, tôi phải đi đến nơi đến chốn đi xem cái bà này đã. Hôm nay đi là từ để cho con đóng cửa. Hôm nay đi là có cả vợ mới của anh ấy ở đấy đấy. Thế à? Con dâu lười của mẹ, mẹ cứ chiều tốt vào. Đấy. Cháu Hương không đồng ý đâu kìa. Mà nói thế. Về bà vẫn còn nói tôi là làm sao? Không, trước kia ly hôn với con Hương này tôi không biết. Hôm nay tôi thấy minh mẫn. Tôi nói thật với bà đừng có Hai rỉa vợ roi tôi. chồng này có sống có hạnh phúc tương lai hay không? Bà đừng mà rỉa roi tôi. Mẹ ơi, Đi con. con nghĩ là chắc không phải làm bếp đâu mẹ. Làm nó cũng vất vả ra. Xong hai nữa là ở đây nó chật hẹp đấy. Thì mẹ với con xuống chỗ nhà vợ con ở thôi, Tết ở thôi. Mẹ đã bảo rồi. Mẹ nhắc đến cái Tết rồi. Mẹ đã không muốn cho con nói đến cái Tuyết, vì là cái Tuyết bảo rồi không có con thì con cứ cố tình lại đòi xuống đấy. Mẹ không xuống đâu, hộ mẹ làm cái bếp này đi, xong rồi để nấu nướng ở đây, ở trong kia nó nóng. Thì đã thế này rồi thì mẹ cũng cùng con là bàn nhau là làm chuyển cái bếp ra đây. Đây làm nó, con thấy nó hẹp, với lại tuần chỗ nào cũng chơi đây. Ở Đây trong thì thì cũng hẹp, không có giường mà nằm một cái kia, xong là cũng hẹp. Nhưng mà con nghĩ thế nó khổ quá, hay là xuống chỗ nhà Tết ở đi, cùng nhau xuống đấy ở. Cô Huế đấy bây giờ đấy nó cũng đi về rồi, mẹ con mình cũng chẳng ở đây làm gì nữa. Đấy mẹ thấy chưa, con Huế đấy, con biết ngay mà cái người nó chỉ có tham tiền tham của thôi. Nó về đây ở được 1 2 buổi đây, nó thấy khó khổ quá làm gì nó ở nữa, nó đi về à. Thế bây giờ mẹ nghĩ thế nào, nghĩ phải nghe con một phần mới được. Con nghĩ bếp này chẳng phải làm nữa, làm ở đây nó cũng thấy nó vướng lắm. Với hai nữa là mình đây cũng ở tạm thôi, không phải ở đây kiên cố, làm ra nó mất nhiều việc nhiều công nha. Đi với con đi xuống nhà vợ con ở cái Tết thôi. Còn cái thai của Huế đấy, nó bảo là có con có thai đấy, mẹ cũng đừng tin vội, chờ nó lớn, con lớn một tí con đi
xét nghiệm xem như thế nào, chứ còn bây giờ là cứ nghe nói thế nào là được. Con tin rằng là không phải con của con đâu, chưa chắc đã có con có cái có thai gì mà bây giờ nó cứ đổ vả như thế đấy. Mẹ cứ tin đi, mai mẹ không mất hết của cải. Con nói thế nào nhỉ? Thế chả con của con là con của ai nữa? Bây giờ mẹ cứ tin cái thế đi, con khẳng định rằng là không phải đâu, không có đâu. Chắc nó nói như thế để mẹ tin, xong là bắt buộc con phải lấy, xong là phải cưới nó thế thôi, chứ con thực sự con nghĩ là chắc không phải. Nó láo ấy, một người nó đấy, cứ mẹ cứ chiều chuộng nó quá đi, xong bây giờ nó được biết tính mẹ rồi. Thôi con quyết định con không làm bếp đâu, có làm thì cũng tính sao đâu. Bây giờ con đi phát quanh quanh ở đấy cho nó quang, xong là mai con lấy gà ở đấy nhớ về thả thôi. Làm đó, làm này không nên đâu. Làm bếp ở trong nhà chật hẹp này. Với lại ở đây mình cũng không ở mãi được. Con chỉ nghĩ là con ở đây một thời gian ngắn, xong là con kiếm được tiền ổn định, xong là con đi làm thuê làm nữa, là làm cái gì nó kiếm tiền để chuộng nhà thôi, chứ còn ở đây thì chật hẹp lắm. Hoặc là con ở đây thì con cũng làm, mai con xin đứa bạn ông bạn ở kia nó làm ở trên này cát quang hết khu này, con nuôi gà. Mẹ đã bảo rồi, con không nghe mẹ không? Giờ đấy, vào đây mẹ cũng phải bắt buộc theo con vào thì nhà cửa thì chật hẹp. Thì muốn nóng lắm để làm tách cái bếp ra đây, mẹ hộ làm. Bếp thì Xong con là thấy nó làm ở đây nên nó không được đẹp, không được chuẩn, toàn cây các thứ, xong là làm nó mất nhiều công nhiều việc ra, thì chịu khó ở chật hẹp một tí cũng được thôi. Và xuống không thì không cùng con xuống dưới nhà vợ con Tuyết ở cho nó thoải mái. nào con cũng nhắc đến Tuyết, Tuyết mẹ thấy buồn lắm. Làm nào làm bằng cái Huế thì mẹ thích, con không bao giờ con thích đâu. Bây giờ cứ biết hộ con là tu vén ở cái nhà này. Con sẵn này cho mẹ làm thì con đào tiết sẵn ra, phơi mai lấy gà để về chăm. Thế con phát đi cho mẹ đào cái cây xoan để Sớm trên đồi to được. nếu mà nuôi gà con phải phát hết cho quang đi. Mai con đi mượn một cái máy về con phát hết thì mình quang hết lên trên kia. Quang đi xong rồi để chắn về hôm nào cho gà ăn. Rồi. Con gái ơi, con gái ơi, nhà không? Ơi con gái ơi, làm gì đây? Mẹ về đấy, lâu lắm rồi không
về ra nhớ là con mẹ quá về. Ờ, Mẹ khỏe không? thế thôi. Con đang băm chuối cho gà thế là thấy như kiểu giọng của mẹ. Hai mẹ thật ở đôi thương mẹ quá. Con định đi với mẹ rồi nhưng mà Lâu con chưa được quá. đi. Lâu quá không được về với con đây. Bà mẹ cho đấy Cái gì vậy cá cháu? về cho con. Để lấy cá. Lâu lắm rồi. Được về. Nhớ con quá rồi đấy. Nhớ lắm. Con đang định bảo đi mẹ chơi mà chưa kịp đi mẹ đã về đến không? Con mẹ đi Mẹ xe ôm nhớ á. con quá. Mẹ xe ôm á. Đi đi cho ông về. Thế à? Nhớ con quá lâu lắm rồi. Con mẹ phải về chơi với con một lần đã. Về chơi với con là được rồi. Ôi, con bây giờ Con mang cả cái cho con. lâu này là con còn trồng các loại cũng có hết đấy. Làm vất vả lắm mất con ơi. Mẹ ngồi đi. Mẹ ngồi đi mẹ. Con vất vả quá, về lâu không về cái gì con muốn trồng được hết này, vất vả lắm đấy. Bí linh tinh mẹ trồng rau. Thế mẹ lấy đâu ra cá? Lấy ao, Lấy cái ao bé bé ao. trước của nhà mình đấy. Đấy à? Đấy về cho con ăn. Vâng. Thế mẹ ngồi nhé. Vâng. Để con lấy nước cho mẹ. Con cứ đi làm đi. Mẹ chơi được rồi, con mang cả cá cho con. Lấy cá rồi con ăn. Lâu lắm rồi không được về. Thế con về hướng này vẫn ấy để xe đây nhỉ? Vâng ạ. Thế bây giờ nó đi đâu rồi? Chuyện dài lắm mẹ. Cho nên mẹ mới thấy sốt ruột lắm mẹ mới về mà. Mẹ thấy lo con có nhiều vấn đề phức tạp lắm đấy. Mẹ đang lo con như thế đấy. Vâng ạ. Mẹ mới con vừa mới tưới rau xong là con cho gà tưới cho gà, đắp chuối cho gà. Con có làm cái gì cứ làm đi. Vâng. Ngồi với mẹ tí. Mẹ với con. Vâng. Thế mẹ uống nước đi mẹ. Mẹ về với con hoặc là chơi với con vài hôm nhé. Vâng ạ. Mẹ thấy qua thấy cho tiên nói bảo là con rể hướng này là bảo đi mẹ nó bắt đi lấy hai có phải không? Mẹ nghe thấy bạn Tuyên còn nói á. Thế à? Nhưng mà mẹ thấy như thế này sốt ruột, hôm nay mẹ mới về xem là tình hình như thế nào, có phải thật hay không. Con nói thật với mẹ thì đấy cái hồi đấy mẹ về ấy, thì nhà con vẫn còn ngu ngơ xong không nhớ được cái gì. Đấy đợt đấy thì con nói cho mẹ nghe rồi, nhưng mà còn cái chuyện mà lấy người khác ấy các thứ ấy thì bạn Tuyên nói thì cũng đúng thôi mẹ. Có chuyện này thật mà. Nhưng mà con cũng không muốn cho mẹ biết sự thật, bởi vì sợ mẹ buồn lo nghĩ nhiều, ảnh hưởng đến sức khỏe. Mẹ cũng đi ở với con trai lâu xong mới về. Thì xong thấy cháu Tuyên nói như thế này thì là mẹ thấy sốt ruột, xong hôm nay mẹ mới về đến tận nhà con xem tình hình có phải thật hay là không phải thật. Nếu cái này phải thật thì xem các con làm thế nào được giờ. Tình hình thế này mẹ, cho nên mẹ từ trước mẹ về đã thấy cái tình hình bảo là mẹ nó bắt cháu Hướng đi lấy vợ hai rồi. Mẹ cũng chưa tin. Bây giờ thì hiện tại thấy cháu Tiên nói thế là thực tế là có như thế thật, thì mẹ cũng không tha cái bà kia đâu. Con cái do duyên do số, nhưng mà tại sao mà lại bắt ép mà con rể lại bỏ con đi lấy người khác như thế này thì mẹ thấy tức lắm. Làm thế này là quá đáng cho con. Thì bây giờ mẹ phải đi đến tận nhà đi xem cái vào thông gia đấy. Thôi mẹ, bây giờ con biết mẹ cũng lo lắng cho con rồi, nhưng mà chuyện này bây giờ nó đã xảy ra như thế rồi, với lại cũng tại bản thân con không có con thôi, xong là mẹ anh ấy mới phải làm như thế. Cái này tại chứ là do dân số các con đã hợp từ trước rồi, nhưng mà ví dụ không cho lấy thì cũng phải bảo nhau tốt đi, xong tại sao mà lại bắt thằng con trai nó lại đi lấy vợ hai thế này, làm quá đáng cho con thế này. Hôm nay mẹ không tha đâu, mẹ phải con đi chuẩn bị mặc quần áo đi theo mẹ đi xem nó cái bà thông gia này với cái thằng con rể này làm thế nào. Là không đi nữa mẹ, con nghĩ tí nữa đi mẹ cũng bị bà ấy sỉ nhục thôi. Sỉ nhục thì sỉ nhục,
mẹ cũng không tha, mẹ phải đi gặp mặt với nhau một lần để cho nó thoải mái, cho nó sáng tỏ. Bây giờ con biết là mẹ lúc nào cũng lo cho con nhiều cái, nhưng mà bây giờ con không muốn đến nữa. Bây giờ con nói với mẹ là anh Hướng ấy thì mẹ anh ấy làm như thế, xong bắt đầu là anh ấy cũng không biết phải làm cách nào được, xong là cũng vì con ấy, xong anh ấy lại làm một cái nhà riêng ở rồi. Thế à? Vâng, Ừ. ở chỗ bạn anh ấy cho một chỗ đất cũng ở cái vườn bưởi ấy, xong là cũng đi đường cũng khó lắm. Ừ. Hay là không đi nữa mẹ, kệ chuyện này Thôi nói trôi tốt nhất qua là đây. phải đi xem đã. Bà lắm là bà này làm thế này là mẹ không tha đâu, phải đi đến nơi đến chốn thì gặp mặt là một hai mặt cho nó biết nhau nhỉ, mới được. Hay là không đi nữa mẹ nhỉ? Con cứ nghe mẹ cứ đi theo mẹ đi, đi mặc quần áo đi theo mẹ đi xem đó. Con không muốn đi nữa mẹ, nhiều chuyện. Cứ đi theo mẹ, còn chỉ nhục thế nào đúng thì mẹ mới tha, không đúng mẹ không tha. Giờ Con đi mặc quần áo đi theo mẹ đi. con cũng muốn làm khổ anh Hướng. Bây giờ tí nữa mẹ đến kia thì anh Hướng là khó xử. Kệ, anh Hướng cũng nghe mẹ như thế này thì làm cũng không đúng, thì mẹ nó làm là đã sai rồi, con cũng lối theo theo mẹ. Thì trước kia cháu Hướng thì nó thích thì mới lấy, và bây giờ lấy về là lưng chừng như thế này thì lại bắt lại bỏ. Kể cả không có con mình cũng phải trước đã bảo không có con phát cũng chịu rồi, bây giờ lại bảo con không có con thì bỏ con đi như thế này thì làm quá đáng thì mẹ không tha đâu. Con cứ đi theo mẹ đi theo mẹ đi xem nào. Nhưng mà thực ra thì anh ấy cũng là tốt lắm, nhưng mà cũng vì con các kiểu thôi, cũng vì con với mẹ mới cãi nhau nhiều lần lắm rồi, nhưng mà con đã thế nào thế nào. Cứ đi theo mẹ đi xem nó làm thế nào. Thế thì bây giờ mẹ kiên quyết như thế thì thôi thì con cũng đưa mẹ đến một lần xem. Một lần xem nó Mẹ trả nói thế lời nào. như thế nào, cái bà đấy đấy. Nhưng mà nghe mẹ đi mẹ phải bình tĩnh lắm. Mẹ chỉ đi nói chuyện gọi là nói cho nó thông qua một tí thôi, chứ Nhận không chả giải thôi, quyết được cái gì đâu mẹ. mẹ thì người mẹ thì cũng không phải là giả ngu thế nào đâu, mình đi xem họ sống đúng luật hay không đúng luật thì mẹ không biết thôi. Ừ. Ừ. Thôi thế thì mẹ đã nói như vậy thì con đưa mẹ đi một lần. Đi mặc quần áo là đưa mẹ đi. Làm con gái của tôi như thế này hôm nay tôi không tha đâu, tôi phải đi đến nơi đến chốn đi xem cái bà này đã, nó làm cái kiểu gì, phải làm cho nó một trận mới được. Đi đây mẹ nhỉ? Đi đâu? Mẹ vừa đến còn mẹ còn chưa kịp nghỉ. Đi đâu? Thế mẹ sốt ruột lắm. Sốt ruột lắm. Mẹ khi mẹ bình tĩnh nhé. Phần này Vâng. Đi một đoạn này. đi bộ không hết nữa. Vâng. Hôm nay đi là từ để cho con đóng. Hôm nay đi là có cả vợ mới của anh ấy ở đấy đó. Thế à? Con không biết đâu, nhưng mà hôm trước anh ấy về đấy bác Nhưng mà quản. nó cũng chẳng dám làm cái gì cho mẹ đâu. Nè, Hôm nay đi sợ là nó nói thì mẹ cũng nói. tí nữa là biết là con là vợ của anh ấy là chắc là cũng khó xử lắm đấy mẹ, hay là không đi nữa nhỉ? Đi con đấy thưa anh Hướng thôi. Cứ nghe mẹ đi theo mẹ đi, đưa mẹ đi xem nó làm kiểu gì thì làm. Chứ mẹ đi làm căng quá. Vâng. Ôi mình phải nói hai bên đều vừa lòng thì được.
con chỉ sợ mỗi cái là vợ, bởi vì từ hôm nọ là đến giờ là vợ mới của ông Hướng chưa biết là anh Hướng có vợ đâu. Còn nếu không thì là hôm nay đi nếu mà mẹ nói thì Nó biết có hướng có vợ ấy nhỉ. biết ông Hướng có vợ là sợ, còn lúc đấy lại làm khổ anh Hướng là khổ không mẹ. Kệ, cứ học cách giải quyết. Mẹ phải Thấy không? Làm gì mẹ ủng hộ con làm được, mẹ vẫn còn sức khỏe nhưng mà không khỏe nhiều bằng ngày xưa. Con biết mẹ rồi, không có tuổi rồi. Mẹ nghĩ thương con lắm, không biết kiểu gì. Ở đấy xong là cố gắng được là phải khôi phục lại từ đầu. Chứ cái cảnh này thấy ấy, thấy con vất vả lắm, bao giờ mới buộc được nhà được cửa. Thế đi đi, cứ đi, cứ đi, cứ đi. Mình không sợ đâu. Quả đi sang họ. Thế con vợ mấy chỗ đi đây. Con ạ, mẹ làm hái rau sắn này về làm dưa chua. Xong rồi mai mẹ lấy ra cho cái Huế nó ăn. Con này nó sửa lên nó cũng thèm dưa chua lắm nhé. Nhưng mà mình không hái đấy đâu. Đấy mẹ cứ nhặt nhiều vào. Ông bảo mẹ nói nhận là sẵn. Mẹ làm xong là lấy ra cho Huế ăn. Đây. Mà lấy đi cho con nóng ăn đấy. Vì ở đây nó nóng cái thai của nó sợ nó ảnh hưởng thai nó. Có thai rồi. Nhưng mà ý là Mẹ cứ nhặt nhiều vào. ý là vợ mới của Kiểu đứa con dâu của đi mẹ. về nhà rồi không ở đây. Chiều đó chiều hai con. Chủ yếu mẹ đi xem mẹ nó đó. Có thai mình phải quan tâm đến nó chứ. Con dâu lười của mẹ, mẹ cứ chiều tốt vào. Đấy. Thế cháu Hương không đồng ý đâu nhỉ. Mà nói thế nên mẹ nó ép nhỉ. Cứ nói nhiều vào đi. Mai nó còn mang cả mẹ đi bán đấy. Đây. Còn nói thế. Nào nhá. Cứ đi con phải con cứ đi theo mẹ đi đi theo mẹ đi không sợ đâu Đấy chờ nó mặt nó con làm. Mẹ vợ con tốt thế mà cái Tuyết nó tốt thế mà mẹ không nghe con, cứ đi nghe cái đứa lung tung. Đây. Ôi Nhà. bác về đây bác. Mẹ với anh làm gì đấy hả? Làm cái gì đấy? Hôm nay bạn lại về đây làm gì đấy? mà phải về xem cháu Hương với cháu. là bà là tình hình như thế nào. Cái Tuyết nữa lại dẫn bà lên đây làm gì? Đây bà là bảo con Tết phải dẫn tôi về Bác- xem bác về bà. đây. Vâng. Vâng cháu ạ. Bác bay này. Vâng. Mẹ về nhà đi mẹ. Nó không về. Phải Việc về gì để mà gặp với chắc nhau là một đi tí liên đã, quan nói tới chuyện tôi với nhau một tí. bảo về.
Mẹ về đi, về nhà Cái đi. gì cái thì cũng phải để mà nói chuyện để cho mà nó thông hai bên đi. Đi, vào nhà. Thôi em không vào đâu anh ạ. Em hôm nay mẹ Vào đi, em cùng đến nhau, đây cùng nhau vào nhà đi. Vào Về nhà xong nói chuyện. mỗi khi về Chẳng có đến chuyện đây gì mà cứ giục mẹ về, có chuyện gì nữa đâu về mà nói chuyện vẫn gì. có chuyện đấy, tôi có chuyện tôi mới về. Thôi bà, Về đi mẹ, về nhà đi. tôi chẳng có chuyện gì nói chuyện với bà. Có chuyện đấy, có chuyện tôi mới về đến đây đấy. Hướng về phát cho mẹ đây. Còn đứng đấy làm gì nữa? Anh cứ đi làm đi anh. Mẹ ơi, thế thì bác về chơi thì với vợ con về chơi thì chắc có chuyện gì thì mẹ về nhà nói chuyện tí đi. Mẹ đứng đấy làm gì? Cái cô Tuyết này còn mặt dày còn đưa mẹ cô lên đây làm gì? Tôi đã nói rồi, con gái của chị đấy, con trai tôi đã ly hôn xong rồi. Giờ lại vẫn còn nó còn lôi quấn thằng con tôi về đây làm nhà làm cửa. Tôi đã không nói gì rồi. Đến giờ phút này lại còn lôi bà lên đây để nói chuyện tôi. Chả có chuyện gì mà nói với bà cả. Mà cô Tuyết kia cũng thế, đưa bà về đi. Tôi còn làm việc. Hôm nay tôi là về phải có việc. Là lúc nãy tôi về tôi còn thấy bà là nói bảo nhạt sán làm chua đi cho con dâu là có chữa, nhưng tôi nghĩ là từ trước đấy là hai cháu Hướng với lại con Tuyết này họ đã lấy nhau, đồng ý lấy nhau rồi, nhưng mà bây giờ tại sao bà bắt buộc cháu Hướng phải đi lấy vợ khác, vợ hai? Thì bây giờ cái này bà làm như thế là làm quá đáng, mà bà làm thế này bà sai phạm pháp luật đấy. Hay là bà phải về. Mẹ đừng làm gì đấy. Không, mẹ phải đi gặp với Mẹ xuống đây đi. mẹ chồng của con là Xuống nó làm xuống. thế này bà không tha đâu. Mẹ xuống. Bà phải về, về Bà gặp làm tôi gì nói chuyện tôi với được? nhau đây. Tôi không tha đâu. Bà làm gì với tôi được? Đi về đi. Tôi chả có cái lỗi gì cả. Đi về đi. Con gái bà thì Mẹ xuống lấy đây con nói chuyện. trai tôi mấy năm trời. Thì tại sao bà là bắt buộc con trai của bà lại bỏ con gái của tôi đi? Mấy năm Lấy trời vợ không hai. có đứa cháu cho tôi, đích tôn cho Tuy tôi rằng bế không thì có tôi con, phải không bỏ. có cháu trước Thì tôi phải bảo bỏ. Mẹ không con được nói Hướng này thế. đã bảo là tuy rằng không có con cũng chung sống với nhau, nương tựa với nhau rồi, nhưng mà cuối cùng bà tại sao bà bắt buộc là Mẹ đừng có làm gì mẹ ơi. con Hướng lại đi lấy người khác? Đấy là bây giờ đấy tôi đi về đến đi. đây thấy là mẹ đi về đi. bà bảo Tôi bà- chả sợ bà gì cả. Mẹ bà hôm nay nhá Đi không về không nhà về đi. nói chuyện với tôi không xong với tôi nhá, tôi không nhất trí rồi nhá, phải Về nhà về đi. nói chuyện với tôi Tôi đã. chẳng có tội gì mà bà bảo là không. Bà không, phải bà có không- tuổi vì bà láo, bà làm như thế này là hai vợ chồng họ đang sống yên mà bà phải bắt buộc đi lấy vợ hai, thế này bà không Vì là tha không đâu. có cháu cho tôi bế. Xong rồi không có cháu người rồi, nối trước kia dõi đã tông không đường. được. nói thế. Mẹ không nói Lúc thế đấy đâu. Không có người tôi nối về dõi tôi tông đường thì tôi phải bắt buộc. lúc đấy tôi tôi phải về làm tôi thế. cũng thấy rồi, cũng thấy nói là bảo lấy vợ mẹ hai là có chữa rồi, nhặt lá sắn đi làm chua cho Đấy con con dâu dâu. tôi có chữa rồi đấy. Nhưng mà đây là Mẹ bà không được khắc nói. tử lật mặt là tôi Về đứa nhà. con cho đứa con gái như thế này tôi không tha đâu. Mẹ không được nói với bác ấy thế. Cái này nếu nhà. không về thì tôi Thế không tha. bà nói Về mẹ, nói mẹ chuyện đi. không nói được Nếu mà không về rõ nói chuyện- ràng như thế thì Không về nói chuyện Ừ. nữa tôi không bao giờ tha thứ đâu. Mẹ Nếu không thì mẹ tôi làm ra luật Đi. đấy. thế thì đi về nhà Đi. tôi Đi với về bà nhà. nói chuyện với nhau. Vâng, Đi. về nhà nói Đi về chuyện đi. nhà ngồi nói chuyện. Mẹ không được nói mẹ Tết như thế chứ. Vợ bác ấy như thế được. Hôm nay tôi cũng về đến bà đấy. Thôi có chuyện gì thì bà vào nhà Thôi nói chuyện. tôi không vào nhà. Bác vào Ở nhà. đây nói ba mặt một lời để cho nó thông nhau đi. Bây giờ tôi cũng nếu bà cương quyết cho cháu Hướng bỏ con Tuyết của tôi đi thì tôi cũng không tha đâu. Là bà phải bồi thường danh dự đời sống của đấy. Vì bà đã lật mặt cái đứa con gái này hai vợ chồng này đang sống yên lành mà bắt buộc cháu Hướng đi lấy người khác thì bỏ con gái tôi không cho đâu. Bà tôi không thể tha. trách tôi được. Thôi mẹ không nói gì với mẹ. Bà hãy tự bà khắc hiểu là con gái của bà. Vì con gái của bà là bà trách thì trách con gái của bà trước, không phải trách con trai tôi.
từ ngày trước để nó đi là con trai tôi có công ăn việc làm, đến khi dính vào cái tuyết ấy là mất cả công ăn việc làm, xong rồi còn bị họ hãm hại đủ kiểu, Mẹ không được xong lại nói con thế. lại không có con. Thế thì tôi không bực mình còn cứ để Mẹ không làm thế. cho con tôi sống mãi trong cái hoàn cảnh này à? Mẹ sao nói với bác ấy thế? Không nói thì bà còn đe dọa mẹ. Cái Thế việc thì đấy mẹ phải nói cho rõ. Không có là lúc là bà còn đe dọa mẹ, còn bảo mẹ là phải đền giá trị. Thế thì con gái bà như thế, làm sao mà tôi phải đền giá trị cho con đấy? Thế đi Bây giờ tôi nói cho bà nhá. Từ trước kia thì không lấy thì từ trước kia không lấy. Bây giờ lấy cho con gái được một thời gian sống rồi mà lại bây giờ làm như thế này để cho con gái tổn thất tinh thần và đời sống của con tôi, thì bây giờ tôi rất khoát. Bà lại bắt thằng con trai đi lấy vợ khác, là bỏ con gái tôi, thì bây giờ bà phải bồi thường cái danh dự của tôi mà đời sống của đứa con gái của tôi. Là cái thời gian nó giả sử không lấy, cháu Hướng không chấp nhận lấy đấy, thì con gái tôi đã đi lấy người khác rồi, không phải là lấy đến con trai của bà cũng bảo chấp nhận không có con thì cứ cho lấy. Nhưng mà cuối cùng bây giờ đã sống một thời gian đã lâu rồi, bây giờ lại bắt con trai của bà lại bỏ con gái của tôi thế này thì Đấy, tôi mẹ hoàn toàn tôi nói, không nhất trí. bác Rõ ấy nói ràng đúng là đấy. rõ ràng đúng là cái gì bà con sai. không hiểu à? Cứ lúc nào cũng bảo bảo mẹ bà nói đúng là mẹ sai. Sai ở chỗ nào? Thì bác bây giờ ấy nói đúng mà. Bây giờ là cái Tuyết dụ dỗ con Dụ từ cái gì? thời điểm yêu nhau con đã hiểu biết được là nó đã có một đời chồng rồi, xong rồi là con vẫn cố tình để lao vào. Thế lao vào bây giờ không có hậu quả gì cả, lúc nào cũng thấy khó khăn tai nạn đủ các loại thể loại. Thế mẹ bảo là mẹ làm sao người mẹ mình đứng để nhìn à? Nhìn con khổ như thế à? Con với Thì Tuyết là phải hai trách người. hai đứa ra. Thế bây giờ bà lại trách đứa con gái của bà. Cái này là tôi không phải trách con gái của tôi, là đây là ví dụ cháu Hướng không quyết lấy con gái của tôi thì con gái của tôi cũng không lấy. Đúng rồi, hai con Trước tự kia, nguyện mà. Con tự nguyện hai lấy con mà. nó tự nguyện lấy cả mà. Thôi Có phải tôi ép đâu. không nói nhiều. Tôi Riêng bà nói thế này dứt khoát hoàn toàn không đúng. Đây là không phải tôi ép, đây là hai bên khắc tử hợp nhau lấy thôi. Cái này là có phải tôi ép hai bên lấy nhau đâu, đây là do hai con này khắc tử lấy hợp tình hợp lý lấy nhau thôi, hợp duyên hợp số thôi. Là con Hướng này đã cũng bảo rồi, tuy rằng không có con nó không lấy, mai sau khắc chung nhau mà sống đấy, nhưng mà cuối cùng là sao, bà lại bắt buộc cái thằng con Hướng này là phải bỏ con gái tôi như thế này đi thế con lấy gái vợ bà khác. không nói với bà, đã hai đứa đã ly hôn nhau rồi Tất mà nhiên. bây giờ bà về bà vẫn còn nói tôi là làm sao? Không, trước kia ly hôn với con Hướng này tôi không biết, hôm nay tôi thấy mính máng người ta nói bảo là cháu Tuyên đấy nói bảo là bà là bắt con Hướng đi lấy vợ hai rồi, thì tôi mới đích thân, hôm nay tôi đích thân về đến đây xem bà là làm kiểu gì, là trước kia là họ đã lấy nhau đăng ký kết hôn hết rồi. Thế bây giờ bà Tại định sao mà bắt đền tôi á? là phải đền đứa con gái tôi đã lấy một đời là con Hướng, ví dụ con Hướng không chấp nhận lấy đấy thì không sao, nó đi lấy người khác, chung sống với người khác, bây giờ đã chung sống với con Hướng như thế này một gọi là nửa đời người rồi, thì bây giờ mới bắt con Hướng đi lấy người khác, bỏ con gái tôi. Bà phải bồi thường danh dự và đời sống con gái của tôi. Bác ơi, có gì bác thông cảm cho mẹ cháu. Thôi cái này nói thông cảm thì bác cũng không muốn thông cảm được, bởi vì làm thế này cho con gái tôi là thất vọng như thế này, tôi không nhất trí đâu. Biết rồi, như thế là theo bác nói đấy là đúng là mẹ cháu cũng sai thật đấy, nhưng mà thôi có gì cái Mẹ bảo con bảo mẹ sai chỗ nào? bác thông cảm. Chả sai điểm gì cả, thấy không? Nhìn không, đang nhà to cửa rộng, bây giờ lôi mẹ vào đây ở cùng cái chỗ lều nhỏ hẹp này, thế thì sai chỗ nào?
Thì thấy khổ không? mẹ làm những cái việc gì toàn mẹ khác tự ý làm đấy, con có đồng ý đâu mà mẹ làm như thế thì chẳng sai. Bác Bây ơi giờ nói mẹ đúng mất mà. hết rồi. Bác Bây ơi giờ nói chỉ đúng còn mà. mỗi đứa con dâu đang có cháu Bây giờ làm như mang thế này là giọt máu của con thì mẹ phải phục hồi cho, bù đắp cho nó chứ. bây giờ làm như thế này coi như Đây là bà khắc tự ý mà bắt buộc con Hướng thôi. đây mới phải vợ con mới Thế thì yêu. con trai tôi Đấy. chả phải điều khiển nó chứ, chả lẽ là cứ để cho nó nghe xúi giục Điều người khiển khác thì à? điều khiển, họ đã lấy một nửa đời người rồi thì bây giờ bà bắt họ bỏ nhau thế này thì bà quá sai. Nhưng mà bà thử nghĩ xem, Bà quá từ sai, trước tới bà giờ sai là lớn đấy. có công ăn việc làm các thứ, nói chung là danh dự, bây giờ mất hết rồi, chả còn Cái gì. việc đấy Có nó công không ăn liên việc quan làm, đến con nhưng lấy mà vợ con cái đâu. đấy Nhưng mà là cái không số phải, phận nó phải thế thì phải tách rời hai đứa ta. không phải con gái của tôi làm, là nói chung là quan thì nhất thời dân vận đại thôi, nhưng mà là bà nói như thế này thì quá đáng cho đứa con gái. Xong con Hướng này còn Cô người ta cũng còn quá mặt dày thật bắt đấy, đưa mẹ lên bắt đây để đi chửi còn tôi à? Mẹ nó nói thế. bắt đi còn về có bệnh có tật. Con gái tôi chứa được con Hướng này khỏi, xong bây giờ bà mới bắt bỏ nhau như thế này, bà Mẹ quá thấy chưa? sai. Vợ con nó có công với con rất lớn, cho nên bác ấy nói đúng mà. Tôi cũng thấy cô mặt dày thật đấy, hôm nay dám đưa mẹ cô đến đây để chửi tôi. Tôi đã bảo rồi, rời xa con trai tôi ra. Đi về đi mẹ. Đây còn cố tình để đưa đến để chửi. Thế bà còn dám nói như thế này à? Nói cho con gái tôi như thế này à? Ôi ba mẹ Hả? mẹ đừng. Mẹ bình tĩnh Con đi. gái có phải con gái tôi sai đâu, cái này do bà sai ấy. Tôi chả sai điều gì cả. Mẹ bình Nhìn tĩnh. là Họ đang lấy nhau con sinh gái sống, bà có chữa có đẻ gì cho sinh con sống cho con với trai nhau, tôi đâu. đang vui, nhưng mà bà bắt Tuổi buộc này là bỏ nhau tôi như thế còn này. muốn có Bà cháu sẽ để bế. sai hoàn toàn. Mẹ Tôi đi chả về đi sai mẹ. vấn đề gì cả. Mẹ đi Thôi, về. tôi không nói nhiều cái mẹ dạng không người nói làm nữa. gì hết, không hiểu Mẹ cái nói gì nữa. thì tôi đi về. Bác từ từ bác thông cảm cho Mẹ đi về đi mẹ. mẹ. Còn kéo lại làm gì nữa? Mẹ Để bà đi về đi. Và thế Không thấy bà xúc phạm mẹ như thế mà con vẫn còn giữ bà. cái này à? do bà. Cái cháu Hướng này nó vẫn quan tâm tôi, nhưng mà tôi không nói nhiều với cái bà, cái dạng người vô vô ý vô đức. Thôi bác, Làm như bác thế thông này cảm thì cho làm mẹ. quá đáng cho tôi. Bác thông cảm cho mẹ Đấy. cháu. Thôi đi về đi mẹ. Vâng, về thôi, tôi không Có nói gì gì bác thông nhiều cảm. Vâng. đôi co với cái dạng người làm gì đâu. Giờ này còn vẫn còn anh tôi bây coi giờ- trước mặt mẹ. Đấy, con cái họ vẫn Đây còn. mới vợ Bây giờ con. tôi chống mát xem nhá, xem may bắt con Hướng Mẹ. lấy Mẹ không nói nhiều nữa. lấy cái con bở hai này, xem sau này có hợp duyên hợp số với nhau, là chung sống với nhau đẹp với nhau không, Hợp hay không thì hay kệ là tôi. hay Bà là không phải nói. có hơn con gái của tôi không. Sao nó không hơn? Nó trước mắt là Hơn nó có bây chữa giờ rồi. bây giờ bà cứ nói hơn thôi, nhưng mà Thôi mẹ không nói tôi nữa. cái chống mát xem để sau này đã. Trước Thì mắt bây giờ lúc nó đấy đã có thì chữa rồi. có Thế chữa mà thì lấy- có, nhưng mà Lấy cái chưa tuyết chắc hàng là bao có nhiêu phải năm này không có. có chữa, nhưng mà chưa chắc có phải con của cháu Hướng đâu, nhưng mà Thôi mẹ không nói là thế. để cho mai sau xem đã là có tốt như con gái tôi hay là như thế nào, lúc đấy thì bà mới biết. Thôi mẹ Đấy. không nói nhiều nữa mẹ. Bà mới biết cái mặt mũi của bà. Thôi đi về đi mẹ. Bác thông cảm. Mẹ đi Cháu về đi. Hướng bây giờ nhá, từ đây trở đi mẹ cháu đã nói như thế thì bây giờ bác không bao giờ cho cháu Hướng liên quan với con Tuyết của bác nhá. Thì bác cứ chống mát để xem mẹ của cháu đấy bắt cháu lấy bở hai, thì bác sẽ chống mát xem để cho mẹ cháu làm như thế này sau này có tốt như con Hướng của con Tuyết của bác hay là thế nào, để cho cháu Hướng cứ nghe mẹ lấy bữa hai thì cứ lấy. Đấy, thì con Sao vẫn tốt hơn chứ? Làm sao không tốt hơn? Bà tốt. nói thế nào chứ? Bây giờ Bây giờ bà lại được bây biến giờ số bà con, nói con tốt trai thôi. tôi á.
nói thốt thôi, thì tôi chống mắt xem để sau này có đúng cái lời nói của bà không. Đấy, đến lúc đấy thì bà mới biết. Vâng, tôi thông cảm cho anh. Đấy. Thôi tốt nhất là cô bây đưa giờ bà về, là đừng có mà bác ở cũng đây bảo nói tôi nhiều cháu tôi Hướng bực nhá. mình lắm rồi. Bây giờ cháu Hướng có phải thông cảm vì cái này do mẹ cháu, thì bây giờ bác dứt khoát hai bên không cho quan hệ với nhau nữa. Bác ơi, bác Vâng. cháu nói bác này thì cháu vẫn yêu vợ cháu mà, cháu không bỏ. Yêu bây giờ mẹ cháu đã không cho lấy rồi thì bác không cho quan hệ với nhau nữa, thì sau này để cho bác chống mát xem mẹ cháu làm như thế này cho con mà sau này con có hạnh phúc xuất đầy hay không, thì lúc đấy thì hắn nói sao. Thôi mẹ, Đấy. bây giờ mẹ Bây giờ mẹ cũng vì bây con giờ đấy. bác đi về thôi, bác không nói cái dạng người như thế này, bác không nói nữa. Bác có gì thông cảm. Vâng, nhưng mà cái này cháu cũng phải thông cảm cho bác. Về thôi con gái ạ, không ở đây làm gì nữa. Mẹ thông cảm cho con chứ không phải là hôm nay con đưa mẹ con đến đây để nói thế này thế kia đâu, chẳng qua mẹ con Cô bảo thử muốn nghe đến... xem mẹ cô nói tôi như thế mà cô còn vẫn bảo là gọi tôi bằng mẹ. Thôi anh ạ, bây giờ em hai mẹ con thật sự là hôm nay em rất xin lỗi anh. Giờ này còn đứng đấy, tôi không cần cái xin lỗi của anh. Con về đây với mẹ. Mẹ làm thế. Sao mà đã mà bỏ nhau rồi mà vẫn còn Thôi anh đi ạ, ở anh lôi cũng tôn trọng lời ý kiến của mẹ đi. Bây giờ cũng không phải làm quá đáng nữa. Bây giờ mình cũng là người lớn cả, không phải trẻ con Thôi đâu. con ạ, bà của mẹ của cháu Hướng làm như thế này thì con ạ, mình cũng không cần dây dưa đến cái dạng nghề làm gì đâu. Vâng, con cũng hiểu. Sau nhưng mà này- bà phải biết con gái bà đấy. Và con nữa, con gái nữa với mẹ nữa là cứ chống mắt để xem cái bà này bắt con Hướng lấy vợ hai. Bây giờ bảo chửa có con rồi nhưng mà không biết, chưa chắc mà có phải con của con Hướng đâu, nhưng mà là cứ chống mắt để xem bà này sau này hai Bà vợ đừng có chồng- mà rỉa do con Hướng do này, tôi nhá. Tôi nói thật với bà đừng có hai rỉa vợ do tôi. chồng này có sống không có nói nữa mẹ. hạnh phúc tương lai hay không, Không nói nữa. Bà đừng mà rỉa do tôi. thì tôi Đây cô này cô quá mặt dày. cái này là vẫn do còn cứ để cho bà do nói bà tôi này. là nào. Mẹ do nói bà thế. này làm quá đáng. Đã đi hôn nhau rồi xong rồi. Giờ Ly này hôn vẫn nhưng mà còn trước tại lôi do cuốn bà. con trai tôi làm gì nữa. Đấy, do bà, Mẹ, tất mẹ. cả là do bà. Mẹ, bây giờ Thì mới bắt buộc phải ly hôn thôi, chính con Hướng là không muốn ly hôn Con đâu. nghe mẹ, không phải làm cái kiểu này. Đừng có để cho mẹ bực mình. Cô tốt nhất là cô đưa mẹ cô về nhà đi. thôi mẹ. Tôi cũng không đôi co với bà như thế này đâu, bà đã làm sai rồi, tôi cũng không muốn đôi co với bà. Là cái này là Sai điểm nào? bà Con gái bà bắt lôi Sao cuốn không con sai? trai tôi về. bà đã Mẹ không bắt nói. con gái tôi với con trai của bà bắt phải bỏ con gái tôi là không phải sai à? Họ đang sống với nhau, hợp duyên, họ sống vui vẻ với nhau mà tại sao bà bắt con trai của bà phải bỏ? Thế đi con gái bà lấy không vợ kể với khác? bà bao Kể nhiêu không kể, chuyện. cái này kể tôi cũng thế. Đi Đã xem trước kia đã xem lấy. bói người ta cũng bảo không hợp nhau. Nhưng mà trước hai vợ chồng này họ khắc tử hợp duyên hợp số chứ có phải tôi ép đâu. Thôi mẹ, mẹ đi về đi. Đi về thôi con ạ. Vâng. Chẳng nói cái gì nữa. Đi theo mẹ đi về đi làm đơn kiện cho các bạn này đi tù đó. Các bạn này là vô lão vô ý lắm. Là con cái đang sống vui vẻ nhưng mà Vẫn lại đi về đây bắt với mẹ. buộc là con cái bỏ nhau như thế này là rõ ràng là sai phạm về Thấy đường bà luật. chửi mẹ nhiều thế Đấy. mà con vẫn không Về thôi con ạ. động lòng à? Bác ơi, bác, Con đi về bác với ơi. với mẹ Bác, đi về làm anh. đơn đó. bác à, bác Thôi mẹ ạ, cháu- không làm đơn gì đâu. Bây giờ Làm, bà phải làm, cháu mẹ cháu phải xin làm. xin Không bác làm đơn bác đừng làm đơn Không làm kiện đơn đâu. Mẹ của mẹ cháu. phải làm đấy, mẹ không tha đâu. Vì làm con Biết gái rồi. của cháu biết là mẹ của cháu sai rồi nhưng mà bác đừng làm đơn kiện mẹ cháu nhé. Bà kiện được thì bà cứ kiện, cứ làm đơn nhiều đơn vào cho tôi ký sao cho. sao bà nói dễ như thế? Mẹ 10 cái đơn Người- tôi cũng ký cho. Con không được cái nói người thế. ta duyên số hợp nhau thì bố mẹ mình dỡ ra thì bắt bỏ nhau thì rõ ràng Tôi cái chả đường sai điều gì cái cả. đường ruột này đã Bà rõ giỏi bà sai. cứ về làm đơn Đấy. đi. Làm đơn Sai tôi ký đấy, cho. người ra sai. Tôi làm đơn thì Thôi. bà đi tù ấy. bác đừng làm Tôi đơn đi nhé. tù tôi chấp nhận đi tù, bà cứ làm đơn đi. mẹ bây giờ Không mẹ tha nghe đâu. con thôi mẹ, lại mẹ đừng làm đơn kiện mẹ cháu. anh Hướng ơi, Nó phức bây giờ tạp, thôi nó mẹ không làm được nhé. bây Cho giờ cháu xin. từ lúc nãy con cũng nghe câu chuyện của mẹ là tất cả là thôi bác ạ, bây giờ con cũng không gọi mẹ là mẹ cái gì nữa. Bây giờ
Mẹ con hôm nay thì thật ra thì đến nhà con ấy thì mẹ con cứ bảo là đòi về gặp bác, thì con cũng không muốn chuyện này xảy ra đâu, nhưng mà mẹ con cứ ai cũng vậy thôi, làm mẹ làm cha mẹ thì ai cũng nghĩ cho con cho cái, thì thấy người khác làm cho con mình đau như thế thì chắc chắn thì mẹ nào cũng thế thôi. Nếu mà vào hoàn cảnh của bác thì chắc chắn bác cũng như thế, cho nên là có gì thì bác thông cảm cho mẹ con. Thì hôm nay không phải là tại con là cố ý là đưa mẹ đến đây để nói thế này nói kia đâu, nhưng mà mẹ con cũng bảo là thôi chuyện như thế thì mẹ con cũng bực quá, thì lên đây để mà nói cho nó xong xuôi thôi. Thì cũng như mẹ con nói ấy, thì mẹ con bảo là từ giờ trở đi là con với anh Hướng thì cũng không liên quan gì đến nhau nữa, với lại anh Hướng anh cũng đã có vợ khác rồi, thì bây giờ từ giờ trở đi là bác cứ yên tâm, cháu không bao giờ cháu làm phiền anh Hướng nữa, làm Tôi phiền bác đang nữa. mong như thế đấy, cô thử nghe xem, cô đưa bà lên đây cô bà chửi tôi như thế Thôi Mình anh Hướng ạ, vẫn xem- là vợ chồng mà. thôi anh Hướng ạ, bây giờ Xem. mình không cố tình nữa, bây giờ thôi về đây với mẹ. Bây giờ là nghe bà mẹ chửi nói mẹ cho như thế mà con vẫn bác còn nói ấy cho mẹ cháu như thế. Bây giờ cháu cũng phải còn thông dụ cảm bảo với mẹ bác. đi làm đơn Bây cho mẹ giờ đi tù là- đấy ạ. Đâu, con đang bảo bác ấy đừng làm chứ, con xin mà. Nhưng mà bây giờ đấy, Xin phải xin, ba giỏi bà cứ làm này đi. là dỡ hai con này là đang sinh sống tốt với nhau, nhưng mà bà này dỡ, bà này sai, nhưng mà không chấp nhận sai, nhưng mà bây giờ bà từ đây trở đi con không liên quan với con cái của bà nữa. Tôi đang mong thế đấy. Cháu Tôi vẫn cho- với vợ cháu Vẫn thế vẫn nào em đấy? Tuyết vẫn yêu nhau đấy. Cháu cứ đi với mẹ, đã bảo lấy cái đứa nào thì cháu cứ đi chung sống với nhau xem có hợp lý hay không hợp lý, đến lúc nấy đã mẹ cháu thì khác biết. Đấy, sau này Bà thì không phải con nói mới biết. nhiều. Đấy, thôi anh tôi Hướng không ạ, cần bây nói giờ- gì bây giờ với mẹ co với bây bà giờ nữa. bác- Về thôi con bác gái với lại, không- không- Em đi về nhé. về thôi. đi về đi Thôi, đi về thôi. Đây, bác ơi. Không được để cho bà với Thế Tuyết ở nhà. con ở đây đã chờ mẹ Cái gì đi nói với các bà này một từ đây sẽ cắt đứt để cho con trai của bà sống với con dâu của bà tìm về đấy, bắt con Hướng lấy đấy, thì cái đấy thì để cho con Hướng sống với đứa đấy. Thì đấy, tách được thì là nó mới sống với nhau hạnh phúc. Tôi Nếu mà không sẽ- tách được thì tôi là sẽ lúc nào chống cũng mắt vướng để víu. mà xem sau này không biết có tốt như trước kia lấy cái con Tết của tôi không. Sao không Mẹ- tốt? mẹ không nói nữa mẹ Được, ơi. được. Bà này là con gái của tôi là bảo cháu Hướng đấy bảo là xin không làm đơn, tôi làm đơn thì bà đi tù. Bà đừng làm đơn nhé. Bà giỏi bà cứ Bác làm đừng đơn. làm đơn kiện Vâng, mẹ cháu nhé. cháu xin thì Con Con bác không phải cháu xin xin- xỏ gì cả. bác cũng Mẹ- Để cho bà làm đơn cho mẹ đi tù. Không, Xem mẹ mẹ mà- có đi tù được không hay sai tại ai, tại bà hay tại ai. bà đã Hay tại con gái bà. bà đã lật hai vợ chồng đang sống tốt đẹp mà dỡ hai đứa như thế này là rõ ràng là sai đường luật, là hạnh phúc của người ta. Đấy, Mẹ, thì tôi đó nói là luật nào sai. bảo, nói nếu với mà con không thế thích đâu. thì Tôi bỏ nhau. không nói với bà nữa. Bác không bác nói nhé, với bà. nếu bác về thì bác đừng làm đơn nhé. Cho Vâng. cháu xin. Nhớ cháu xin thì bà Con Đừng không phải làm- xin xỏ đừng gì làm cả. đơn Con kiện mẹ nói rồi, con không phải xin xỏ. Nếu bà làm được thì cho Con bà bảo làm, như là- mẹ khắc ký. Con loại người này tôi thấy tức lắm rồi. Mẹ Đừng có mà nói nhiều nhá. mẹ không Bà định không- đánh không- tôi á. Sau này để cho tao xem mày bắt cái con Hướng bỏ con cái tôi mà đi lấy bởi hai thế này. mẹ Tôi sẽ không nói chống nữa mắt mẹ. để xem sau này có con Hướng này với cái đứa kia, con dâu của Bà đừng bà về không đi tìm gây xem rối như thế gia nào. đình nhà tôi Đây. nhá. Tôi không dối gì. Bà đến tận nhà tôi không bà gây chửi. dối gì. Bây giờ Cả là cái con Tuyết do này nữa. do Còn dẫn bà con về Hướng tận đi lấy nhà cái tôi con kia chửi để này xem nào. mẹ con tôi này làm sao chịu bác được về. với đi về với vợ. Thôi vợ đưa. bác ạ, bây giờ Cháu ấy, không được liên quan nữa. cũng không Đi nói về thôi. đến- Con không đi nói lên lại nhà. cháu đâu. Vâng. Nhưng thôi, mà đi vào về thôi. vào cảnh của bác cũng làm thế thôi. Vậy, vợ đưa bác về đừng cho Không Bây giờ còn nói vợ gì nữa, bây đừng giờ cho bác không kiện không phải mẹ- vợ nữa, mẹ bây anh giờ nhé. ấy. thôi Không bây phải giờ vợ không của liên cháu quan đâu. đâu. Đi về thôi. Chúc anh hạnh phúc nhá. Bây giờ từ giờ trở đi mẹ em cũng nói lúc nãy mẹ em nói gió với anh rồi đấy. Bây giờ không liên quan gì với nhau nữa. Đi về đi mẹ. Con vậy. Vợ. Con. Đi đâu? Con ở Chờ đi đâu anh hả? bảo ấy. Thôi con ạ, chờ Đi mẹ đi. gọi cháu Hướng về xem đã. Nó nói mấy câu cho Con đi nó. đâu? Nói Cháu gì Hướng mẹ? ơi, Đi về xuống đi mẹ đây. không nói nữa. Xuống đây để cho Mẹ. bác nói mấy câu. Mẹ đi về đi. Về đây. Mẹ bỏ con Xuống đây để cho bác nói mấy câu xem thế nào. Bác ơi,
có gì bác cặp cho mẹ cháu. Thôi đi về đi mẹ. Thôi, con cứ để mẹ đó nói chuyện với con Hướng này đó. Hướng Mấy câu gì cho ở con đây Hướng. nói chuyện gì đấy nữa. Từ đây trở đi Về là nhà. mẹ con đã bắt buộc như thế này thì cháu không được liên quan với đứa con gái của con Tuyết của bác nhé. Dạ. Ừ, Bác không cho cháu xin lỗi. xin lỗi thì xin lỗi rồi, nhưng mà là không, bây giờ không cho liên quan với nhau nữa. Thì mẹ cháu đã bắt buộc con phải đi lấy vợ hai rồi, thì bỏ con Tuyết thế này rồi, thì bây giờ cứ để cho cháu sống vui với vợ hai đi thôi. Vợ kia mẹ cháu ép mà cháu cũng không lấy Ừ, được nào. mẹ cháu ép, nhưng mà để sau này cháu sống với Thôi anh với ạ, không liên với quan gì nữa bây giờ ấy. các con vợ thứ hai này xem có giống như trước kia con sống với con Tuyết không. Vâng, đúng đấy. Không bằng vợ cháu đâu. Thôi mẹ không nói nhiều Bằng nữa, không đi bằng về thì đi. cũng kể cháu để cho cháu Con nghe mệt mẹ mỏi cháu quá. làm như thế này thì Không ai bằng nghe. vợ cháu đâu. Cứ cháu cứ nghe mẹ cháu 50 lấy vợ vợ hai cũng đi. không bằng một mình vợ cháu đâu, không bằng một Không mình bằng thì cũng Tuyết đấy, đâu. mẹ cháu bắt buộc con lấy cái đứa kia rồi thì con phải trách nhiệm nghe lời mẹ đi. Bên này con gái của bác không cho cháu liên quan nữa. Liên quan thì dây co nhiều thứ vấn đề phức tạp lắm. Mẹ cháu làm cho bác còn chửi con gái của bác nhiều thứ xấu hổ lắm. Bác không thao đâu. Bác giả sử cháu không xin đấy, bác đi về bác làm đơn chuyển cho bà này. Bác đừng làm đơn nhé. Bà này làm quá đáng rồi. Hướng chưa về còn Thôi đi về nghe đi bà già ấy nói Thôi, chuyện gì thế nữa. cháu đi về với mẹ cháu đây. Thế bác đi về nhá. Bác về Vâng. nhé. Là cháu cái gì Vâng, khắc tử vợ sống về với nhá. vợ hai thì là cháu khắc tử suy nghĩ xem sau này nhá. Vợ với bác đi về nhá. Vâng. Bà không phải Bác liên về quan nhá. đến bà phải lo. Vợ với bác đi về nhá, không cháu về nhá. Con không về nhà con ở đấy gì nữa. Hôm nay anh lại xuống nhà em. Anh không được xuống nhà em nữa đâu, bởi vì mẹ đã nói như thế rồi. Nhà con Tuyết đâu nhá. Đã nói thế rồi còn lại còn bảo xuống nữa. Thôi đi về nhà ấy con. Thôi đi về nhà đi. Nó biết điều nó lôi mẹ nó về thế là được rồi. Không có ở đây dày dà mẹ còn bực thêm. Tốt nhất là nó biết điều nó lôi mẹ nó về. Nhà nó cho mẹ nó về. Có ở đây nói chuyện nói trò. Nói chả đâu đâu cả. Toàn đổ tại mẹ hết. Tại cái Tuyết đấy lúc nào cũng lôi quấn con chứ. Việc Tại này sao con tại mẹ? không muốn nghe thế nào ấy. Đấy, toàn là mẹ, việc gì cũng mẹ làm ra thôi, xảy ra thôi. Chẳng có gì mà xảy ra cả. Từ khi con lấy nó này, bao nhiêu những chuyện vào người con đấy. Nếu con không bảo Tuyết với lại bác ấy thì bác ấy làm đơn thì mẹ cũng sai rồi, kiện mẹ vẫn sai thôi, thì Chả mẹ sai làm cái cái gì này cả. còn không đúng. Mẹ không sai gì cả. Mẹ còn thách nữa chứ, đấy là con không xin phép, mai pháp luật là gọi mẹ lên là mất việc ra. Cứ giỏi cho bà ấy làm đơn kiện. Xem Thôi bà kiện được không? Bà mẹ có không biết được thách thế. bà có biết chữ viết đơn kiện mẹ không? Sao không Gì biết? kiện mẹ là làm gì mẹ có làm gì mà kiện mẹ? Thôi mẹ không nói nữa, đi về.